Thái Lan được mệnh danh là thiên đường của Ladyboy với số lượng cao nhất thế giới. Có lẽ, không một quốc gia nào mà Ladyboy được chấp nhận và tôn trọng như ở đây. Vì lý do đó, họ là những người góp phần làm nên sự nổi tiếng của các khu phố đèn đỏ ở Pattaya hay Bangkok, thu hút lượng lớn du khách đến với kiểu phụ nữ thứ hai của Thái Lan. Đến với xứ sở Chùa Vàng, bạn sẽ bắt gặp họ ở bất kỳ đâu, trên đường, trong quán bar, tiệm bánh mì. Thậm chí, một vài người mẫu, diễn viên, ca sĩ Thái Lan cũng là Ladyboy. Đặc biệt, ở Thái Lan có các show Ladyboy nổi tiếng và là món ăn tinh thần mà bất kỳ du khách nào đến đây cũng muốn được chiêm ngưỡng. Các vũ công cà thơi sẽ trình diễn thời trang, ca hát, nhảy múa tại các điểm du lịch nổi tiếng như Pattaya, Phuket, Bangkok, góp phần không nhỏ tạo nên thành công cho du lịch Thái Lan. Cũng bởi sự phổ biến của Ladyboy và cộng đồng LGBT nói chung mà Thái Lan còn biến thành cái nôi chuyển giới được cả toàn cầu xác nhận. So với nhiều quốc gia khác, giá dịch vụ chuyển giới tại Thái Lan khá rẻ nên rất nhiều người đã chọn đến đây để làm phẫu thuật. Ladyboy thu hút lượng lớn du khách đến Thái Lan để thỏa mãn trí tò mò. Nhưng khi đến đây, các khách du lịch như chúng ta khó có thể phân biệt được khi mới nhìn vào. Thực tế, có phần đông người một khi đã phẫu thuật thì còn đẹp hơn cả các cô gái thật. Thế nên, khó có thể nhận biết nếu nhìn thoáng qua. Nhưng nếu để ý kỹ thì bạn sẽ nhận ra họ. Nhưng trong dù là giới tính nào thì cũng luôn được tôn trọng. Họ chỉ là những người mong muốn được sống đúng với giới tính của mình và sống cuộc đời của mình. Để công khai với xã hội là một điều rất khó khăn. Chính vì vậy chúng ta hãy đồng cảm và sẻ chia cùng họ nhé. Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới liệt kê ra những đặc điểm phổ biến giúp chúng ta phân biệt được đâu là Ladyboy nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký và thích để tiếp tục theo dõi những video thú vị khác trên kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. 1. Giọng nói. Giọng nói là dấu hiệu đầu tiên của một Ladyboy và là thứ mà bạn không thể không chú ý. Nó trầm và nam tính, giọng khàn khàn do chưa làm phẫu thuật dây thanh quản. Ngay cả khi một cô gái trải qua một cuộc phẫu thuật, mọi đặc điểm trên cơ thể của anh ta không khác gì một phụ nữ bình thường. Nhưng giọng nói không thể thay đổi, và chúng ta có thể phân biệt trực tiếp và rõ ràng khi nghe giọng nói. 2. Bàn tay. Nếu những mỹ nhân xinh đẹp này chọn cách im lặng và không lên tiếng thì làm sao chúng ta có thể nhận ra được? Đây là phương pháp thứ hai. Chúng ta có thể quan sát bàn tay của họ. Chúng ta đều biết rằng bàn tay của nam giới rất khác so với phụ nữ. Bàn tay của nam giới rất thô và các khớp cũng rất rõ ràng, vì vậy chúng ta có thể nhìn thấy để nhận biết. Nếu bạn thấy một mỹ nhân Thái Lan xinh đẹp nhưng lại sở hữu đôi bàn tay to và có xương khớp thì khỏi phải nghĩ. Đó là những cô nàng tiểu thư chuyển giới. Đó là lý do nhiều Ladyboy chọn cách đeo găng tay để che đi khuyết điểm này. Nhìn chung, đàn ông có bàn tay to hơn phụ nữ. Tuy nhiên, trong trường hợp gặp một vài cà thơi có lòng bàn tay nhỏ bất thường, khi nghi ngờ, chỉ cần cầm tay cô ấy và kiểm tra xem da có mịn như hầu hết các cô gái khác hay không. Đặc biệt, nếu ngón đeo nhẫn của cô ấy dài hơn ngón trỏ thì xin lỗi nhưng có lẽ cô ấy là nam. 3. Quả táo Adam. Đàn ông trưởng thành đều có quả táo của Adam, trong khi phụ nữ thường không có quả táo của Adam. Uống estrogen tuy da dẻ mịn màng hơn nhưng nốt sần sẽ không biến mất. Họ có một quả táo Adam trên cổ. Điều này thường dễ nhận thấy khi nhìn người đó từ phía sau, nhưng bạn cũng có thể nhìn họ từ bên cạnh nếu bạn muốn nhìn rõ hơn. Nếu có một cục u trên cổ họ và nó không phải là thứ gì đó giống như vết bớt thì họ có thể là một Ladyboy. Tuy nhiên, những cô gái chuyển giới sẽ cố gắng lừa dối bạn bằng cách phẫu thuật cắt bỏ yết hầu của họ. 4. Chiều cao. Những cô nàng Ladyboy hay cà thơi thường cao hơn hầu hết phụ nữ Thái Lan. Vì vậy nếu ai đó có vẻ cao hơn nhiều so với những người xung quanh thì bạn nên kiểm tra. Chiều cao trung bình của phụ nữ Thái Lan là 157,3 cm, trong khi chiều cao trung bình của đàn ông là 167,5 cm. Ngoài ra, bạn có thể yêu cầu cô ấy duỗi thẳng tay ra và cố gắng khép khuỷu tay lại mà không cong tay. Nếu cô ấy có bộ xương phụ nữ bình thường, cô ấy sẽ dễ dàng làm được điều này. Nếu không, xin chúc mừng, bạn đã tìm thấy một Ladyboy. 5. Vai rộng và hông hẹp. Con gái thường có vai hẹp và hông rộng, trong khi Ladyboy có vai rộng và hông hẹp.
Cà thơi thường có bờ vai rộng, đây là dấu hiệu cho thấy họ đã từng là đàn ông. Vâng, thực ra thì khá đơn giản, nam giới có khối lượng cơ nhiều hơn nữ giới, vì vậy vai của họ thường rộng hơn và vuông hơn. Ngoài ra, vai của nam giới có xu hướng dốc về phía trước trong khi vai của phụ nữ có xu hướng dốc về phía sau, nhưng không phải lúc nào cũng vậy, vì một số phụ nữ có vai rộng và dốc về phía trước giống như nam giới. Mặt khác, hông là chỉ số chính để đánh giá một người có phải là ladyboy hay không. Hông của phụ nữ thường hẹp hơn, trong khi hông của ladyboy sẽ rộng hơn hông của phụ nữ trung bình. Hông của ladyboy cũng tròn hơn hông của phụ nữ trung bình, khiến họ dễ bị phát hiện hơn trong nhà vệ sinh công cộng hoặc khi đứng trên phố mà không mặc quần áo. Ladyboy có vòng eo nhỏ bất thường so với hông. Họ có thân hình đồng hồ cát, phần trên hơi lớn hơn phần dưới, phần eo thon gọn và có đường cong ở cả hai bên. 6. Kích thước ngực. Điều quan trọng cần lưu ý là hầu hết các ladyboy đều có kích thước ngực lớn. Ngoài ra, hãy nhớ rằng nếu bạn ở Thái Lan và cố gắng tán tỉnh một ladyboy hấp dẫn, hãy nhớ rằng khe ngực mà cô ấy khoe ra không nhất thiết là thật. Bạn có thể biết điều đó bằng cách nhìn vào ngực cô ấy. Nếu nó quá lớn so với dáng người của cô ấy thì rất có thể khe ngực đó không phải của cô ấy. 7. Chân, bàn chân và mắt cá chân. Cách đi của nam giới và nữ giới thường có sự khác biệt. Ở Thái Lan, những người chuyển giới thường đi giày cao gót hoặc giày đế xuồng, cao ít nhất khoảng 3 inch, đôi khi còn cao hơn thế. Họ cũng có xu hướng đi giày hở mũi, khiến cho ngón chân của họ có thể nhìn thấy từ xa. Những người chuyển giới có ngón chân dài cong lên ở phần đầu. Ladyboys nữ tính và cân đối, nhưng không quá cơ bắp. Họ có đôi chân dài, thon thả với một chút cơ bắp săn chắc. Mặc dù một số phụ nữ có lông ở đùi, nhưng ladyboy thường không có lông ở bắp chân hoặc mắt cá chân. Thông thường, nhưng không phải lúc nào cũng vậy, mắt cá chân của họ rất nhỏ và nhỏ xíu. 8. Lông chân và tay. Lông chân và tay thường dày hơn ở nam giới, ngoài ra cũng thường to hơn so với nữ giới. 9. Trang điểm khá đậm. Phấn mắt tối màu và son môi đỏ tươi. Đây là một trong những cách phổ biến nhất mà cà thơi thể hiện bản thân qua vẻ ngoài của họ. Họ thường trang điểm phấn mắt tối màu và son môi đỏ tươi, tạo nên vẻ ngoài tổng thể tương tự như phong cách trang điểm DRAG truyền thống. 10. Những điểm sâu trên khuôn mặt. Đầu tiên, hãy nhìn vào hình dạng mắt của họ. Cà thơi thường có đôi mắt to hơn những phụ nữ khác ở Thái Lan và có hình dạng tròn hơn. Họ cũng có đồng tử to hơn và mí mắt dày hơn những phụ nữ khác ở Thái Lan, với phấn mắt tối màu làm nổi bật hình dạng đôi mắt của họ. Tiếp theo, hãy nhìn vào lông mày. Cà thơi thường có lông mày dày được chăm sóc kỹ lưỡng và được trang điểm hoặc xăm. Họ cũng có xu hướng trang điểm nhiều hơn cho lông mày so với những phụ nữ khác ở Thái Lan. Lông mày của phụ nữ thường cao hơn và có nhiều khoảng trống hơn giữa mắt và lông mày. Mặt khác, nam giới thường có đường chân tóc cao hơn nữ giới. Nam giới có một đường xương nằm ngang phía trên lông mày, trong khi phụ nữ có trán phẳng và mịn hơn nhiều. Nếu bạn nhìn thấy ai đó có những đặc điểm này, rất có thể họ là một người chuyển giới. 11. Chơi đùa với mái tóc của họ. Những cô nàng chuyển giới hầu như luôn luôn nghịch tóc vì họ không quen với việc này và khá ngại ngùng về điều đó. 12. Thái độ. Những cô gái chuyển giới rất thân thiện, hào phóng và luôn sẵn sàng giúp đỡ. Bạn sẽ thường thấy họ mỉm cười rạng rỡ với người qua đường khi họ chào đón họ nồng nhiệt. Điều đáng chú ý là các cô gái chuyển giới luôn đi thẳng lưng và ngẩng cao đầu, trong khi phụ nữ thường khom lưng hoặc cúi đầu khi đi hoặc ngồi. Ngoài ra, họ còn thể hiện phong cách quá nữ tính. 13. Vị trí. Kiểm tra bản đồ thành phố mà bạn đang ghé thăm và nói chuyện với người dân địa phương trước khi ra ngoài, đặc biệt là ở Bangkok, Pattaya và Phuket. Ví dụ, quận Soi 6 ở Pattaya nổi tiếng với nhiều quán bar, nơi bạn có thể tìm thấy nhiều gái gọi, nữ. Ngược lại, Soi 6/1, chỉ cách đó vài feet, nổi tiếng với các quán bar ladyboy. 14. Yêu cầu cô ấy xuất trình chứng minh nhân dân. Không có phương pháp nào ở trên là hoàn hảo. Tất cả đều mang tính chủ quan và có thể thay đổi tùy từng trường hợp. Phương pháp duy nhất hoàn hảo là chỉ cần yêu cầu họ xuất trình chứng minh nhân dân. Ngày nay, tất cả các thẻ căn cước của Thái Lan đều bằng tiếng Thái và tiếng Anh. Vì vậy, nếu bạn yêu cầu xuất trình căn cước công dân, bạn có thể nói rằng bạn yêu cầu để kiểm tra tuổi và gặp một người nào đó.
bạn sẽ có câu trả lời. Cuối cùng, giống như người dân địa phương, hãy tôn trọng những cô gái chuyển giới. Họ là con người và nên được đối xử như vậy. Nếu bạn không muốn làm gì với họ, hãy từ chối một cách lịch sự như bạn sẽ làm với một cô gái thực sự. Nên có cách cư xử đúng đắn, tránh xúc phạm và tránh cãi nhau với họ, bởi ladyboy thường tụ tập theo nhóm và có thể gây ra các cuộc ẩu đả trên phố, với những hậu quả không mong muốn và chỉ làm hỏng kỳ nghỉ của bạn. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.